Hello, xin chào mọi người, mình là Tuệ, kỳ thủ cờ vây Nam Đan. Ở video này mình sẽ mô tả cách thức một trận đấu cờ vây diễn ra trên bàn kích thước nhỏ 9x9 và qua đó thì mình sẽ giới thiệu các cách chơi cờ vây cơ bản. Trận đấu cờ vây bắt đầu từ một bàn cờ trống và chúng ta có thể hình dung đây giống như là một vùng đất hoang, chưa có ai chiếm giữ và nó được bao vây xung quanh bởi những cái địa hình tự nhiên giống như là vách núi hoặc là sông hoặc là rừng. Nhiệm vụ của hai bên giống như là hai ông vua vậy đó. Mình chỉ đạo để xây dựng những cái công trình ví dụ như tháp canh hay là pháo đài để canh giữ cho những vùng đất mà mình muốn biến nó thành của mình. Hai bên sẽ thay phiên nhau đi quân vạc. Khi trận đấu kết thúc, bên nào chiếm được nhiều đất hơn sẽ giành chiến thắng. Trong trận đấu này, đen bắt đầu với vị trí ở phía dưới. Với cái tháp canh này, đen đang muốn xây dựng một cái hàng rào ở bên trái và hàng rào ở đây để chiếm cái vùng đất ở phía dưới. Trắng có thể xây dựng bên cạnh tháp canh này của đen để phá, không cho đen giành cái lãnh thổ ở đây. Tuy nhiên, bàn cờ còn rất là rộng và trắng không cần vội vàng như vậy. Trắng xây ở phía trên. Đen cũng không vội vàng tấn công trắng. Thay vì đó, đen lại tiếp tục xây một cái tháp canh ở bên phải để cùng nhau có cái vùng đất ở bên tay phải. Trắng chiếm vùng đất ở bên tay trái. Đen xây lấn vào phía trắng và trắng thì có một cái quân đây ở chặn lại. Ở đây hai bên đang va chạm nhau và hai bên cần phải xây dựng những cái công trình để bảo vệ lại, không cho đối phương phá hủy tấn công của mình. Sau khi ổn định, trắng đổi hướng tấn công vào phía bên tay phải. Đen nếu không chặn thì trắng sẽ tiếp tục xây vào để phá cái vùng đất bên tay phải của đen, nên đen cần phải chặn lại. Kế tiếp hai bên đi xây chắc chắn cái vùng ở giữa bàn cờ và đen lấn vào phía trắng một chút ở phía bên tay trái, trắng thì lấn vào đen một chút ở bên tay phải nhưng cũng đã bị đen chặn lại. Và cuối cùng là trận đấu hoàn thiện những cái vùng còn trống. Ở đây chúng ta có thể thấy là đen đã xây thành một cái tường thành liền mạch và rất là vững chắc. Đồng thời trắng cũng sẽ không có thể xây vào phía trong này của đen, tại vì sẽ rất là dễ bị đen tấn công tiêu diệt. Nên đến đây thì những công trình quân sự không cần thiết nữa, nên hai bên sẽ dừng cái việc xây dựng ở đây và bắt đầu thống kê xem bên nào nhiều đất hơn thì bên đó sẽ giành chiến thắng. Với từng cái tháp canh và pháo đài và tường rào, đó là những cái quân cờ vây và chúng ta có thể quy đổi về một trận đấu cờ vây giống như vậy. Và đây là một trận cờ vây hoàn chỉnh. Chúng ta sẽ cùng đi tham khảo về trận đấu này thông qua bàn cờ vây thường để tìm hiểu thêm luật chơi và cách tính thắng thua trên cái trận đấu này. Các bạn vừa xem một ví dụ minh họa về một trận đấu cờ vây và có thể thấy được đây là một trò chơi mang tính xây dựng. Hai bên sẽ thay phiên nhau đi vào để chiếm những cái vùng đất ở trên bàn cờ thay vì tìm cách bao vây ăn quân lẫn nhau. Tuy nhiên, để tranh giành, đôi khi chuyện tranh chấp sẽ phải xảy ra và một bên sẽ phải tìm cách để ăn quân đối phương hoặc là bảo vệ quân mình để bảo vệ lãnh thổ của mình. Trong trận đấu này, đen đánh ở vị trí góc dưới và trắng chọn ở vị trí góc trên. Đen tiếp tục khai cuộc với nước F7 và trắng chiếm vùng đất bên tay trái với nước D3 này. Đến đây đen sẽ có nhiều lựa chọn để chơi. Ví dụ đen có thể đi tiếp tục xây cái vùng đất bên tay phải của mình hoặc là bảo vệ chắc chắn vùng đất phía trên. Nhưng trong trận đen chọn phương án chủ động hơn, đó là lấn về phía đất trắng. Trắng có thể chia cắt quân đen để gây sự, nhưng trong trận thì trắng chọn phương án bảo vệ hiền lành thôi. Đến đây hai bên đã có một cái sự va chạm lẫn nhau và quân đen D4 này đã bị hai quân trắng bao vây một nửa. Đen chỉ còn 2 điểm khí ở E4 và D5 là vẫn còn tự do. Khác với quân đen ở phía trên này, quân đen này còn 4 điểm, không bị quân trắng bao vây. Vậy thì đen cần phải bảo vệ. Trong trận đen bảo vệ ở E3. Trắng tiếp tục gây sức ép lên quân D4 này với điểm D5. Và nếu quân đen không bảo vệ, ví dụ đen đi chỗ khác, trắng có thể ăn
bao vây cái quân đen và ăn ra khỏi bàn cờ. Trong trường hợp này, lưu ý, đen sẽ rất muốn trả thù để mà gọi là ăn lại quân trắng, nên đen rất muốn được đi vào cái điểm D4 này. Tuy nhiên, đây là một điểm mà vừa bị trắng ăn và điểm này nó hết khí, đen đi vô sẽ rất là trái với logic, nên quân đen sẽ không được phép đi vào điểm D4. Đen sẽ được đi bất kỳ điểm nào trên bàn cờ nhưng trừ điểm D4. Ở đây, đen cần phải bảo vệ bằng nước E4 sau khi trắng bắt D5. Và lúc này thì 4 quân đen này đã nối thành một đám quân liền mạch với nhau và trắng sẽ rất khó để bao vây ăn hết mấy quân đen này. Thay vì vậy, trắng sẽ cần phải bảo vệ những cái quân yếu của mình. Có 3 quân trắng này đang bị tách biệt với nhau, chưa liên kết với nhau. Trắng sẽ đi D3 để nối. Ở đây mình nói trắng chưa bảo vệ tại vì nếu trắng đi chỗ khác, đen có thể đi ở C3 và chia cắt trắng ra. Bây giờ quân D3 này sẽ bị đen ăn ở D2 nếu trắng không đi, nên trắng cần phải chạy ra. Đen dí xuống theo tiếp, và lúc này trắng cố trắng chạy ra bên phải nhưng đen cũng có thể chặn lại. Bây giờ đường duy nhất cho 3 quân trắng này đó là đi xuống dưới. Tuy nhiên ở phía dưới này là đường cùng rồi, trắng sẽ không có điểm khí để tăng thêm, nên đen chỉ cần đi ở C1. Và lúc này nếu trắng đi E1, toàn bộ 5 quân trắng này sẽ bị đen bắt ở F1. Vậy câu hỏi là nếu trắng đi F1 thì sao? Hồi nãy mình có nói khi mà một cái điểm hết khí, đen sẽ không được phép đi vào, luật cờ vây không cho. Tuy nhiên điểm E1 này có một cái đặc biệt, đó là 4 quân trắng này đã bị hết khí, chỉ còn khí cuối cùng ở E1, nên luật cờ vây sẽ cho phép đen đi vào để ăn 4 quân trắng. Và như vậy thì đám trắng này đã bị đen ăn toàn bộ. Để tránh trường hợp bị đen ăn toàn bộ như vậy thì nước trắng nối ở C3 là một nước hợp lý. Sau đó thì đen sẽ khó có thể bao vây để ăn được trắng. Đến đây, đen có thể suy nghĩ về việc xây dựng tiếp, phát triển tiếp cái vùng đất của mình ở bên tay phải để cho nó rộng hơn. Tuy nhiên, do đây là một vùng đất khá là rộng lớn, nên trắng có thể có một cái lựa chọn, đó là đi vào để tìm cách phá, không cho đen xây dựng ở trong đây. Ngược lại, trắng thì sẽ xây dựng cái vùng đất của mình ở phía bên biên phải. Cho nên trong trận này, đen quyết định bảo vệ cái vùng đất của mình bên tay phải bằng nước G6. Và trắng đã quyết định là sẽ không có vào cái vùng đất này nữa do đen có khá là nhiều quân bảo vệ. Trắng thay vì đó sẽ lấn từ ngoài vào để tìm cách hạn chế cái việc phát triển đất của đen, đồng thời phát triển cái vùng đất ở bên trái của mình. Đến đây trận đấu đã khá là rõ ràng đất của ai nó ở đâu rồi. Đen ở bên tay phải và trắng ở bên tay trái. Hai bên sẽ chơi những cái nước lấn về đất đối phương hoặc chặn cái vùng đất của mình lại để hoàn thiện vùng đất. Ở giai đoạn này mình sẽ gọi là thu quan. Đen lấn vào, trắng ngăn chặn đen lấn vào, và đen cũng chặn cái nước trắng lấn vào ở F8. Một thói quen của người mới mình hay thấy đó là trắng sẽ lấn tiếp vào điểm F9. Tuy nhiên, nhìn thì có vẻ là trắng đang lấn khá là nhiều vào đất đen, nhưng quân trắng đang có một điểm yếu ở điểm D8 và đen sẽ khai thác. Đây là một cái nước đi vào cái khu vực trắng kiểm soát nhưng mà để giết quân trắng. Nếu quân trắng nối lại ở E9 để bảo vệ thì đen có thể đi tiếp ở G9. Và như vậy 3 quân trắng này đang bị đen bao vây. Nếu trắng cố chạy ở D9 thì đen cũng có thể ăn hết toàn bộ và đất trắng đã bị phá hủy rất nhiều. Cho nên ở đây trắng cần phải bảo vệ với nước D8. Tiếp tục, đen sẽ không có quan tâm tới cái khu vực này nữa. Đen đi ở giữa, trắng bảo vệ ở giữa. Và bây giờ thì đen đi ở cái vùng còn hở lớn nhất ở trên bàn cờ, đó là D2. Sau đó trắng chặn ở C2 để không cho đen tiến quân vào. Và nếu đen đi C1 thì nó cũng lặp lại cái lỗi lầm mình vừa mới nói ở trên, đó là sẽ bị trắng khai thác điểm yếu, đen sẽ bị chết mất. Nên khi thu quan mình phải cẩn thận cái quân mình nó có bị đối phương ăn hay là lấp khí không, mình phải nối lại. Tiếp theo trắng lấn qua, đen chặn lại, và quân trắng F9 này cũng cần phải nối lại. Đây là một nước bắt buộc. Đen có một điểm yếu ở G8 và trắng có thể bắt ở G8 để tấn công quân G9, nên đen trong trận cần phải nối. Trắng đánh tiếp, đen chặn,
trắng nối và đen quyết định chơi cái nước cuối cùng của trận đấu. Sau nước E6 này, chúng ta có thể quan sát thấy là đen đã xây dựng một cái đường biên giới rất là liên kết với nhau để bảo vệ cái vùng đất bên biên phải. Trắng cũng có một đường biên giới để bảo vệ cái đất ở bên biên trái. Điểm C5 này không phải là điểm yếu. Hai quân trắng chéo vẫn tính là đang bảo vệ cái biên trái. Trắng không cần phải đi thêm một nước ở C5 để bảo vệ. Vậy trắng cần đi đâu tiếp theo? Nếu trắng đi một quân ở trong khu vực đất của mình, đây là một điểm không cần thiết, tại vì trắng sẽ tự làm mình mất một đất. Ngược lại, nếu trắng đi vô khu vực đất của đen mà đen có thể bao vây ăn được, thì quân trắng này có thể tính là đã chết và quân đen sẽ không cần phải bao vây hết để ăn. Quân này sẽ bị tính là chết kỹ thuật. Trường hợp quân trắng chui vô đất đen còn trống ở đây thì chúng ta sẽ khó thấy quân trắng này chết rõ ràng như là quân F5. Tuy nhiên, quân đen vẫn có cách để tiêu diệt quân trắng này, và mình sẽ bàn luận về cái chuyện sống chết của cái quân trắng H3 này ở video tiếp theo. Vì vậy, chúng ta tạm thời công nhận là quân trắng sẽ không dám đặt quân vào cái khu vực bàn cờ của đen, tại vì sẽ đen bị đen tiêu diệt. Nên trắng không có một lựa chọn nào khác hợp lý để đi trên bàn cờ. Trắng sẽ lựa chọn phương án bỏ lượt, không đi nữa. Bỏ lượt trong cờ vây là một lựa chọn rất là tự nhiên khi trận đấu được xác định là hai bên đã hoàn thiện đất. Sau khi trắng bỏ lượt, đen cũng sẽ suy nghĩ tương đối giống trắng, không đi vào đất mình, cũng không muốn đi vào đất của đối phương, nên đen cũng sẽ lựa chọn bỏ lượt. Sau khi hai bên đồng ý bỏ lượt, trận đấu sẽ dừng lại và hai bên sẽ đếm coi bên nào nhiều đất hơn thì bên đó sẽ chiến thắng. Trong trận này, mình sẽ cần lưu ý một chút trước khi đếm cái vùng đất trống của hai bên. Đó là quân trắng có một quân F5 ở đây. Nó vẫn còn một khí ở F6 nên chưa bị đen bóc ra khỏi bàn cờ. Tuy nhiên đen sẽ không cần phải đi điểm F6 này để chứng minh là quân trắng này bị ăn. Thay vì đó, chúng ta sẽ coi quân trắng này là một quân chết kỹ thuật, và khi hai bên đồng ý là trận đấu dừng lại thì quân chết kỹ thuật sẽ được bóc ra khỏi bàn cờ và sẽ được bỏ qua phía bên trắng. Vậy thì mình sẽ bóc quân trắng này, mình đặt vào một điểm ở bên đất của trắng. Đến đây hai bên đã có thể đếm được số đất bằng cách là đếm theo từng ô như vậy. Tuy nhiên mình sẽ sắp xếp lại vị trí của các quân cờ một chút cho nó dễ đếm. Ví dụ quân C7 này mình sẽ đặt vào vị trí đây cho cái hình nó vuông hơn một chút. Ở bên đen mình sẽ dời các quân đen về trong góc. Rồi, và bây giờ các bạn có thể thấy đen đang có 1, 2, 3, 4 ở chiều ngang và 1 cho tới 7 ở chiều dọc, nên đất của đen có tổng cộng 28 điểm. Trắng thì sẽ có 2 điểm ở chiều ngang và 9 điểm ở chiều dọc, nên thành ra có 18 điểm. Và mình đếm tiếp 19, 20, 21, 22. Vậy thì trắng có 22 điểm, đen có 28 điểm. Tuy nhiên, mình chưa lưu ý một điểm này. Đó là vì quân đen là một người đi trước trên bàn cờ vây, nên trắng sẽ được cộng một số điểm để bù trừ cho cái sự bất lợi do quân đen đi trước, và con số đó được quy định là 6.5 điểm. Con số chấm 5 điểm là để tránh tình trạng hòa cờ. Vì vậy trong trận đấu này, đen có 28 điểm và trắng có 22 cộng 6.5 là 28.5 điểm. Như vậy quân trắng thắng suýt soát nửa điểm. Và trận đấu đến đây là dừng lại. Mình xin kết thúc video này ở đây. Trong video này mình đã giới thiệu hai cái luật cơ bản nhất trong cờ vây, đó là luật ăn quân và luật chiếm đất để giành chiến thắng trong trận đấu. Ở video tiếp theo mình sẽ giới thiệu về các kỹ thuật nâng cao hơn, nhưng nó vẫn liên quan trực tiếp tới các cái khái niệm mình vừa được học trong cái video này. Mọi người cùng chờ xem phần tiếp theo nha.